là snap trên. Này, đây. Cái này gọi là snap trên. Đây là một đồng xu. Bây giờ lấy đồng xu ra như thế này và đồng xu biến mất. Mình bắt đầu đi biết ảo thuật cách đây tầm khoảng 8 đến 15. Thời năm 2002 khi ảo thuật bắt đầu ảo thuật đường phố ấy bắt đầu du nhập vào Việt Nam. Và khi đó thì gần như mọi người chưa biết đến ảo thuật đường phố là gì. Và những cái đứa đầu như ảo thuật gia thời đó thì rất là khó khăn trong cái việc mang ảo thuật đến Việt Nam. Thường phải nhớ lại đó, tại vì nhiều thích khá là nhiều thứ. Chắc chắn là nếu mà ai chơi ảo thuật đường phố thì cũng thần tượng David Blaine rồi. Đấy là một cái hình tượng lớn nhất của ảo thuật đường phố. Vì có thể nói là trước khi David Blaine thì có rất nhiều ảo thuật khác đã mang ảo thuật xuống phố rồi. Nhưng cái tên Street Magic phải nhờ David Blaine nó mới được đến bây giờ, thì chắc chắn là thần tượng của tôi là David Blaine. Thì mình được biết đến ảo thuật gia David Copperfield, một ảo thuật gia rất là nổi tiếng của thế giới. Và những cái màn biểu diễn ảo thuật của ông thì khác với những người khác, nó đầy những cái sự sáng tạo. Và từ đấy mình cảm thấy như có một cái người, như anh ấy, như là ông ấy đã truyền một cái cảm hứng của mình đến với ảo thuật. Trong suốt quá trình học ảo thuật thì mình cũng đã có một khoảng thời gian bị khủng hoảng và mình cũng đã quyết định rằng có lẽ là mình sẽ từ bỏ ảo thuật. Cái khó khăn nhất là người Việt Nam không tôn trọng ảo thuật gia. Họ không coi ảo thuật gia là một người biểu diễn nghệ thuật thật sự, mà họ coi ảo thuật gia là những người nhanh tay nhanh mắt và hay đi lừa. Đấy là cái khó khăn cực kỳ đối với tất cả ảo thuật gia trẻ bây giờ. Cái tốt nhất ở bên nước ngoài đó chính là ảo thuật gia luyện tập và ảo thuật gia tiếp cận với người bên ngoài đường phố. Họ có một cái văn minh riêng, đó chính là họ tôn trọng những ảo thuật gia. Mặc dù bạn có biểu diễn, cái màn biểu diễn của bạn có thể fail, nhưng mà họ vẫn vỗ tay vì đó là cái sự cố gắng của bạn. Nhưng ở Việt Nam thì khác, cái sự cố gắng đó không được công nhận. Đấy là cái khó khăn cực kỳ. Sau đó thì đến cái trong giới ảo thuật, họ không công nhận ảo thuật gia đường phố là một ảo thuật gia chính thống. Thế nên là việc bạn đi biểu diễn show ở đâu đó cũng là một cái khó khăn, là cái trở ngại rất lớn. Họ chỉ thuê những người đã biểu diễn lâu năm, những ảo thuật gia đã lớn tuổi, đã già rồi, họ có kinh nghiệm, họ chỉ biểu diễn sân khấu mà thôi. Còn họ chưa hiểu, những người khác chưa hiểu và chưa biết sâu hơn về bộ môn này, mặc dù nó đã có xuất hiện ở Việt Nam gần chục năm rồi, cho đến bây giờ đã gần 10 năm rồi, nhưng mà họ chưa biết tiếp cận sâu. Họ chưa tiếp cận sâu được với ảo thuật nên họ không hiểu cái bộ môn ảo thuật đường phố nó sẽ xảy ra như thế nào, nó sẽ gây ra những hiệu ứng gì. Cái đó đối với những nhà sản xuất hay là những cái người mà tổ chức sự kiện họ không hiểu. Thế nên là cái việc mà họ mời một ảo thuật gia đường phố về nó khó khăn hơn. Ảo thuật gia đường phố bây giờ cũng chỉ tiếp cận với những show rất nhỏ lẻ, những show ở quán cà phê, những show ở những cái chỗ rất ít người. Cái đó không làm cho họ phát triển được, mà chỉ làm cho họ bị thất bại thôi. Bạn thân để mà chia sẻ kinh nghiệm cũng như là
chia sẻ những cái kỹ năng khi mà mình biểu diễn, không có những ai cho những lời khuyên khi mà mình biểu diễn sai. Tại vì sao? Tại vì ảo thuật ấy thì nó có một nghệ thuật có đặc thù riêng, tức là hầu như là cha truyền con nối, hoặc là có một anh ảo thuật mà anh diễn hay thì người ta anh giấu nghề, anh sẽ rất khó khi mà share cho bạn là mày phải diễn thế này, bạn phải diễn thế kia. Điều đã khiến cho mình có thể thoát khỏi được cơn khủng hoảng đấy chính là những cái tràng pháo tay của khán giả, và cũng chính là những cái nụ cười của những người mà mình đã thực hiện biểu diễn. Trong những năm sau với cái số lượng người như thế thì mình nghĩ rằng là cái bộ môn nghệ thuật này sẽ càng ngày càng được quan tâm và càng ngày càng được phát triển, không chỉ ở những Hà Nội mà cả ở Sài Gòn. Mình có những người mà thực sự đam mê, thực sự muốn gắn bó với nó lâu dài, và chắc chắn rằng ảo thuật sẽ rất là phát triển trong thời gian sau này. Khi các ảo thuật gia có niềm tin và khát vọng, hai thứ sẽ giúp họ vượt qua mọi khó khăn, vượt qua khó khăn về dụng cụ, vượt qua khó khăn về khán giả, và quan trọng nhất, nó sẽ là cầu nối giữa các ảo thuật gia với nhau để tạo nên một cộng đồng ảo thuật lớn mạnh. Ban đầu, nó chỉ có thể là một sự phát triển giữa hai người bạn kết hợp với nhau, nhưng rồi nó sẽ hình thành thành một cộng đồng lớn, một cộng đồng cùng nhau lớn lên, cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm, cùng nhau đi lên. Nếu bạn có niềm tin vào môn ảo thuật này, cộng đồng ấy nó sẽ thành công, cùng nhau đi lên. Để rồi khi các ảo thuật gia nổi tiếng thì niềm đam mê và khát vọng nó sẽ tượng trưng, nó sẽ là ánh đèn chiếu sáng cho họ trên sân khấu Fism, và họ nói với thế giới rằng tôi là một ảo thuật gia. Cười rồi, mình cười mà cười hết không. thuật thì mình cũng đã có một khoảng thời gian mà có lẽ là gọi là hơi khủng hoảng một chút, và mình đã nghĩ đến điện thoại. Lại nhé, xin lỗi. Ok, 3,